Thật sự là trong video này mình đến Bỉ là tại vì nó gần với nước Pháp, vé rẻ hơn, tiết kiệm hơn, vậy thôi. Và mình nhận ra rằng là mình chả biết gì về đất nước này hết. Mọi người còn nói đây là đất nước chán nhất châu Âu, đến cả bản thân mình cũng nghĩ như vậy. Thật luôn. Nhưng những ngày sắp tới đây tại đất nước này sẽ khiến mình phải suy nghĩ lại. Bây giờ thì chúng ta sẽ trở lại 3 ngày trước. Hiện tại thì mình đang ở bến tàu trung tâm của Pháp nha. Bây giờ thì mình sẽ vác hành lý lên tàu và di chuyển sang Bỉ. Lần đầu tiên mình đi kiểu tàu như thế này luôn á. Bây giờ phải tốn tầm 3 tiếng đồng hồ để đi xuyên nước Pháp. Chuyến này thì sẽ khá là dài luôn, nên mình thấy là mọi người ngủ, rồi làm việc, đọc sách và ăn uống này nọ. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chờ xem nước Bỉ sẽ có gì đây. Sau vài tiếng đồng hồ thì mình đã tới nơi. Đây là nhà ga trung tâm của Bỉ. Có vẻ như là đông du khách hơn mình tưởng. Mấy tấm biển này thì có vẻ hơi lạ khi mà chỉ có tiếng Pháp và tiếng Hà Lan. À thì ra là nước Bỉ không có ngôn ngữ riêng. Họ sử dụng tiếng Hà Lan và tiếng Pháp nha. Ở đây mình thấy có bán một cái loại bánh gọi là bánh waffle. Người ta nói cái bánh nhìn như tổ ong này là đặc sản của Bỉ nha. One waffle, that's it. Thank you. Wow. Hình như mấy bà chị này biết là mình đang quay video nên kêu mình quay trở lại để làm cái gì đó. Dạ? Wow, kìa. Cờ Bỉ thì ra trông như thế này. Và nếu mình lật ngang xuống á, nó ra được cờ Đức nha. Gần giống cờ Đức thôi. Ok, thử xem. Nó nóng, nó ngọt và nó kiểu nó đặc đặc mà mình cảm nhận như là đường mà đường caramel á. Khá là ngọt luôn. Theo mình là cũng được thôi. Dù mấy bà chị rất là nhiệt tình luôn, nhưng mình vẫn chưa thấy đặc sắc cho lắm. Sau khi mà mình vào tới trung tâm á, thì mình vẫn chưa thấy gì đặc biệt hết á. Từ xe cộ, đường phố cho đến nhà cửa thì cũng không có gì để wow hết á. Và mình phát hiện ra một điều là ở nước Bỉ này cũng vẽ bậy rất là nhiều luôn. Họ vẽ lên cả cửa tiệm của người ta, vẽ luôn cả cửa ra vào. Nói chung là dày đặc luôn. Hơi khát vọng. Ơi, what the hell? Mọi người có thấy cái tòa nhà tuốt trên cao kia không? Mà mấy khứa vẽ bậy vẫn có thể leo lên vẽ được. Không lẽ trình độ vẽ bậy nó đạt đến đẳng cấp gọi là khinh công bắt biến, bậy lên du sao nó vẽ. Tuy là có một số cái thất vọng á, nhưng mình thấy đường ở bên Bỉ nhìn ok á nha. Vỉa hè cho người đi bộ nè, chỗ đậu xe nè, len xe đạp nè, len tàu điện nè. Đầu tư cho hạ tầng giao thông rất là dày đặc luôn. Điểm cộng nha. Vừa có điểm cộng xong thì bây giờ mình lại thấy điểm trừ liền. Khứa nào giặt đồ trên lầu á, nước nhiễu xuống bịch xuống người đi bộ trên đường luôn. Được cái là phương tiện công cộng ở đây rất là dày đặc. Mình chỉ cần quét bằng điện thoại là có thể đi được. Còn về giá tiền thì như sau. Một ngày 250 mấy ngàn. Có nghĩa là với khách du lịch như mình á, đi 10 ngày tốn 2 triệu mấy. Đi đến đây á thì mình thấy được một đám người mà bu xem cái gì đó á. Thì mình phát hiện ra là một thằng bé nó đang đái nha. Mọi người bu lại chụp hình này nọ rồi tham quan xem cách nó đái này các kiểu. Theo như thông tin Check Me Bro, không biết có đúng hay không nữa. Vào thời điểm đó trước khi rút lui thì quân đội Tây Ban Nha đã đặt rất nhiều bom vào thành phố. Và bỗng nhiên có một thằng nhóc nghĩ ra cái trò là tè vào dây cháy chậm của quả bom và khiến cho nó bị tắt. Từ đó cứu được cả thành phố Brussels luôn. Bởi vậy nên nó được thờ ở đây. Cũng thú vị á, nhưng mà hơi khai. Không biết là bức tượng này có đại diện cho văn hóa đáy bậy hay không nữa. Chứ nãy giờ mình đi ngoài đường thì thấy hơi khai hạt rồi nha. Và ở kế bên tượng mà thằng bé nó đái á, thì rất nhiều cửa hàng lưu niệm như thế này nè. Bán đủ loại liên quan tới thằng bé đái luôn. Hồi nãy giờ mình đi ngoài đường á, mình thấy ở đâu cũng nhậu hết. Nhậu kinh thì chứ. Nhậu còn ghê hơn là mấy cái shop nhậu Việt Nam mà mình thấy nữa. Và mình lại tiếp tục phát hiện ra Bỉ có 1.600 loại bia. Và là một trong những nước nhậu nhiều nhất thế giới. Mình chỉ cần lia camera ngoài đường thôi thì thấy bạn nào cũng có bia hết. Nhậu quá trời nhậu. Có vẻ như Bỉ là xứ sở bia nha mọi người. Khá là hấp dẫn. À không có gì đâu, mình thấy người ta nhậu nhiều quá thì vô ngồi chung cho vui thôi. Không biết này có bán cái gì nữa. Chị kêu là mình quét mã QR để chọn món. Nhưng mà mình thì lại muốn hỏi chị là ở đây người ta nhậu với cái gì. Sau một hồi thì mình chốt đơn những món này. Merci beaucoup. Một nồi vẹm hấp, khoai tây và bia nha. Đặc sản ngộ với ta. Đầu tiên là vẹm nha. Theo như chị nói á, là vẹm này không phải chỉ là hấp bình thường đâu. Còn hấp với rượu trắng mới chịu. Ủa, ăn không vậy luôn hả? Việt Nam là thêm muối tiêu chanh này nọ chứ. Đúng là có hơi mùi rượu thiệt. Kiểu nó nồng nồng á.
Nhưng mà thật sự mà nói nha, ở đây đặc sản là con vẹm này cũng lạ á. Tại vì ở Việt Nam của chúng ta á, con vẹm mà không ngon đâu, mấy con khác là ngon hơn. Kiểu như vẹm nó tanh tanh nhẹ mọi người, nên ở đây hấp với rượu vậy là cũng biết ăn với bộ. Đúng. Món đặc sản tiếp theo là khoai tây chiên nha. Và hồi nãy mình tìm hiểu á, khoai tây chiên có nguồn gốc từ Bỉ luôn. Wow, hồi đó tới giờ á mình tưởng là nguồn gốc từ Mỹ. Tại vì ở Mỹ có nhiều cái gọi là cửa hàng thức ăn nhanh á, cả đống luôn. Nhưng không, Bỉ làm ra món này. Theo như chị phục vụ nói á, là cái khoai tây chiên này là chiên với lại mỡ heo nha. Và chiên ít nhất phải 2 lần. Nhưng mà riêng cái tiệm này mình ăn thấy không giòn. Mà đúng luôn á, hai cái món này nè, nó quá là liên quan tới mồi nhậu luôn. Vì như mình đã nói á, Bỉ là xứ sở của bia. Thật ra thì mình không có biết uống bia nha. Mình là người đàn ông có gia đình, không hút thuốc uống rượu cái kiểu. Nhưng đây là bia 0% nha. Lỡ đi Bỉ rồi, review thử tí bia, xem vị như thế nào. Ây da, chảy nước mắt luôn. Nó đắng nghét à. Tuy là không có nồng độ cồn á, nhưng nó vẫn đắng như bia thường vậy á. Kiểu như khi mà người ta nhậu á, người ta thấy đắng đắng á, người ta sẽ bóc vội là một miếng khoai tây chiên, bóc vội thêm một miếng vẹm nữa. Vậy là xong một bữa nhậu. Nhưng mà đó là mình thôi, chứ mình thấy những bạn bên kia á, nhậu không luôn, không có ăn mồi. Chiến thần thật sự luôn á. Ơi, hình như mình ăn sai cách á. Ở đây người ta ăn nĩa không à, người ta không có bóc đâu. Còn bia á là phải cầm như thế này. Ok, thì mình đã có một bữa nhậu tuyệt vời. Và mình đánh giá là tuy người dân ở đây uống rượu bia rất nhiều, nhưng họ lái xe rất là cẩn thận luôn. Luôn luôn nhường cho người đi bộ. Khi mà lái xe đến ngã ba, ngã tư thì họ đều thắng lại, xem có ai hay không thì mới đi tiếp. Và cả xe đạp mà còn nhường đường nữa. Thank you. Đi đến đây á thì mình phát hiện ra một bức tranh mấy bạn. Đây chính là Tintin, tuổi thơ của mình. Và mình mới phát hiện Bỉ chính là quê hương của bộ phim hoạt hình này. Và mình còn bất ngờ hơn nữa khi mà đi sâu vào trong. Đây còn là quê hương của Lucky Lu, Masufilami và cả Sì Chung nữa. Bây giờ thì mình đã hiểu vì sao ở ngoài đường lại có nhiều người vé bậy đến như vậy. Ngay cả cái tàu thì nó còn không tha. Đúng là xứ sở của truyện tranh có khác. Khi mà mình đi càng sâu vào bên trong cái khu gọi là Grand Play á bạn, trung tâm của trung tâm á, thì mình thấy cũng wow á nha. Hồi nãy là mình đi ở ngoài ven thôi mình chơi, còn này mình nhìn nó rất là ngoài cổ luôn, đẹp. Rồi mém chút dấp rồi, có nguyên cục đá luôn. May quá, dấp 2 lần là kỳ lắm, đâu có ai tắm 2 lần trên một dòng sông được. Đúng. Hello, what's your name? My name is Etienne. And what's your name? My name is Maxime. My name is Maxim. Yeah, my name is Hướng Lới. Nice to meet you. Rồi, hết bài rồi. Ok, bye bye. Bây giờ thì mình bắt đầu có thiện cảm về đất nước này rồi. Nhưng mà sắp tới đây sẽ có nhiều tình huống và cả món ăn nữa sẽ khiến mình phải suy nghĩ lại. Nên nhớ xem hết video và đăng ký kênh nha. Còn đây là khách sạn mà mình đang ở nha. Có thể là ở khu này phức tạp á, nên không có cho người ta ra vào thoải mái đâu. Phải bấm mật khẩu mới được vô nha. Thật ra thì chỗ này giống nhà dân hơn là khách sạn. Phòng của mình thì nằm dưới tầng hầm này và mình phải tiếp tục bấm mật khẩu. Nói chung cái phòng này thì cũng không có gì đặc biệt hết á. Một cái giường, một cái nhà vệ sinh nhưng mà lại không có bồn cầu ở bên trong. Bồn cầu ở tuốt bên ngoài nha. Nhưng bù lại á, là có cửa sổ. Nhưng mà nó lạ lắm. Không phải cửa sổ view bức tường đâu, mà là tầng hầm á mọi người. Mình để ý khoảng 90% những căn nhà ở Bỉ như thế này nè đều có một tầng hầm ở dưới hết á. Cái phòng của mình ở ngay cái lỗ này nè mọi người. Xung quanh có khá là nhiều rác luôn. Bởi vì trong phòng mình nghe cứ húi húi sao á. Tại vì cái cửa kính này nó bị bể nè, nên nó không hơi vào. Mấy cái vấn đề khác thì có thể chấp nhận được. Nhưng mà riêng cái vòi nước này nè, khi mình xả nước ra á, trời ơi, hôi cực kỳ, như là cái mùi rỉ sét vậy á. Mình không dám rửa mặt luôn á. Hồi nãy giờ á, mình đi lang thang ngoài đường và mình thấy rất nhiều cửa hàng sô-cô-la luôn. Lại phải tìm hiểu nữa. Và tìm hiểu xong thì mình phát hiện ra Bỉ lại là nước gọi là sản lượng sô-cô-la top đầu thế giới luôn á. Có thể nói là sô-cô-la ngon nhất thế giới. Mà sao giống cái ông anh mình đứng ngay đây chứ ạ? Ổng cũng nói sô-cô-la ổng ngon nhất thế giới. Vậy cuối cùng ai là người ngon? Đúng là top sô-cô-la của thế giới có khác. Mình thấy cái hình nào cũng có hết á. Nói chung cái gì mà suy nghĩ nặng ra được á là họ nặng ra hết luôn. Mình thấy mấy chị gái này đang ăn thử nè. Thật sự thì mình đã review rất là nhiều sô-cô-la của Mr. Beast rồi. Mình ăn cái này mình biết ngon hay không liền. Mình ăn là nghe cái vị đắng của cacao nó tan trong miệng luôn á. Được nha.
Ok, chắc là phải mua ăn thử rồi. Mình mua cái này 3,5 euro. Thank you. Merci beaucoup. Ồ, thì ra là không chỉ là tượng thằng bé tè mà có bé gái tè nữa. Có vẻ bé này cũng nổi tiếng luôn nha. Mọi người buôn chụp ảnh quá trời luôn nè. Rồi còn ai tè nữa hay không? Mang hết ra đây. À, đúng là còn thật. Giờ mình đã hiểu vì sao người Bỉ lại có văn hóa đái đường rồi. Thật sự nể ông nội đã thiết kế cái tượng con chó này. Kể cả bộ phận đi tè thì cũng có nữa. Tính ra tội nghiệp con chó này ghê ha. Ít người tham quan ghê luôn á. Chỉ có rải rác vài người chụp ảnh thôi à. Mọi người có đi Bỉ nhớ ghé thăm con chó này nha. Chó là bạn, không phải tôi. Tính ra là cách con chó có vài trăm mét thôi là có một cái nhà vệ sinh công cộng dành cho nam. Nhưng không, các anh ấy không có tè ở đây mà tè ở đường nha. Đi ngoài đường vẫn cứ là có mùi khai. Sau khi mà bỏ thời gian ra nghiên cứu á, thì mình đã biết người Bỉ ăn sáng gì rồi. Bánh này tên là speculoos. Nhìn đơn giản vậy thôi chứ nó là đặc sản của Bỉ nha. Mình ăn vào thì hay giống bánh Danisa, nhưng bù lại á, cái này nó nướng cháy cháy á, ăn rất là thơm luôn. Sau đó người ta uống thêm một ly sô-cô-la nóng. Đó, như vậy là có sức đi làm à. Quá đơn giản luôn. Hiện tại á, mình đang đứng trước một cái gọi là atomium. Có nghĩa là một cái nguyên tử sắt á mọi người. Phóng to lên, ít lần ra được cái hình như thế này. Ví dụ tháp Eiffel là biểu tượng của Pháp, thì đây chính là biểu tượng của Bỉ. Nhìn từ xa thì nó nhỏ á, nhưng mà khi lại gần thì nó khổng lồ luôn mọi người. Mỗi cái quả cầu tròn á đều có thể di chuyển vào trong được. Và nhìn cái tháp atomium này thì mình lại nhớ đến một người mà từng sống ở Bỉ rất là nhiều. À, đó chính là ông phóng viên Lê Hồng Quang. Mất điện thoại rồi. Hồi nãy giờ á mình cũng rảnh, mình lướt top thấy có mấy bà chị nói là đi Bỉ đúng không, là phải đến cái chỗ tên là Bruges gì đó. Nếu chưa đến là chưa đến Bỉ. Ghê vậy nên mình quyết định là bỏ ra 25 euro để dành đến cái chỗ này xem như thế nào. Hy vọng sẽ có điều thú vị. Chứ hiện tại là mình thấy hơi tốn tiền rồi nha. Nếu Bỉ mà có điều thú vị ở trung tâm thì mình đâu có cần phải đi xa đến như vậy đâu. Hành trình 1 tiếng bắt đầu. À thì đi lộn tàu rồi mọi người ơi. Ok thì mình lên tàu khác nha. Hy vọng lần này đúng. Mà hồi xưa đến giờ á, các bạn có nghe một tin đồn không? Chính là tàu sắt ở châu Âu á, là khi mình đi vệ sinh á, là mình bấm nút xả, chất thải nó sẽ rớt xuống đường ray luôn. Không biết có hạt hay không nữa. Có vẻ tàu này hiện đại rồi, bồn cầu bình thường. Tàu hồi xưa á, thì mới xả xuống lòng đất nha. Sau bao nhiêu gian nan vất vả thì mình cũng tới được Bruges, hay là người dân còn gọi là Bruges. Thì mình thấy chưa có gì hấp dẫn hết á. Tốn công qua đây nhưng mà thấy cũng không khác gì ở trung tâm Bruxelles hết á. Và khi mà mình bắt xe bus để đi ngày càng sâu vào bên trong á, thì có vẻ như mình đã sai lầm. Khi càng vào trong thì nó càng cổ kính hơn. Đẹp nha. Wow, kiến trúc cực kỳ gu hít, cực kỳ châu Âu luôn. Nhà thờ thì nó cổ kính, sông thì hơi đen chút xíu. Nhưng mà được cái một cái tàu á, khoảng tầm 20-30 người đi. Tóm lại là ok, xứng đáng chờ 1 tiếng đồng hồ. À nhầm, đi lộn tàu nữa. 1 tiếng rưỡi để tới đây nha. Công nhận là ở cái rút này nè, vẫn giữ văn hóa xe ngựa nha. Nói chung thì động cơ chạy bằng cỏ là quá ngon rồi. Trừ những thứ mà nó rớt lại trên đường thôi. Hồi lúc là mình ăn cái bánh waffle ở bến tàu á, ăn nó dở ẹt à. Nhưng bây giờ mình thấy mọi người đi đâu cũng cầm một cái hộp bánh hết á. Nên bây giờ mình quyết định là tin tưởng một lần nữa. Bởi vì ở đây bán rất là đắt hàng luôn á. Ở bên trong tiệm này thì mình thấy là có 7 loại nha. One dish please. Yes. Và đúng như mình nghĩ luôn, lại tiếp tục cho mình cái cờ. Tại mình thấy một số người ăn á, không có cờ đâu. Cứ thấy người nước ngoài là cho cờ à. Lần này mình mua cái mà nó có topping sẵn luôn. Kem trong bánh kem, nhưng mà nó lại có mùi sữa ông họ. Được nha. Nhưng quan trọng nhất là cái bánh waffle này. Cái bánh này giòn nè, ít ngọt, kết hợp cùng kem ok nha. Ngon ngon. Vậy là lúc trước mình mua nhầm quán dở rồi. Cái này bá cháy bò chét chó luôn. Mọi người nhìn cái số lượng mà rác cái trong thùng rác này nè, toàn là cái bánh này không, là biết tiệm này ngon cỡ nào rồi ha. Đúng.
Ồ, phía bên này mình thấy có một cái đồ bắt tù binh nè. Nhìn bà chị này đang chơi vui quá nên mình quyết định là chơi chung cho vui nha. Ây da, nó kẹt kẹt sao á. Ây da, cảm giác của Phạm Nhân là như thế này. Kiểu nó cứ cà rướng sao á. Ây da, có ai cứu không, nó bị kẹt rồi. Mình thật sự bất ngờ luôn á. Ở đây người dân tầm 10% thôi, 90% là khách du lịch. Có vẻ như là Bỉ hot hơn mình tưởng, và nhiều người khác tưởng luôn á. Lần này không có té nha. Khi mà đi đến cái khu phố này á thì mình thấy mỗi người là cầm một cái hộp khoai tây lên ăn. What? Nó tưởng là mình bạn của nó. Thật ra là mình tuổi con chó mà. Tóm lại là mọi người ăn ở đây rất là nhiều luôn. Dù hôm qua là mình ăn thấy không ngon cho lắm, nhưng bây giờ mình quyết định đặt niềm tin vào một lần nữa. Bên trong này thì cũng đông không kém nha. Mình nhận được một cái thẻ chờ giống mấy cái quán bán trà sữa ở Việt Nam. Ở đây thì khách còn được xem cắt khoai tây tại chỗ luôn. Sau đó thì họ bỏ vào chiên giòn. Chiên xong thì rắc thêm tí muối. Vậy là xong á. Có lẽ là chỉ có ở Bỉ thôi à, không có cái tiệm nào mà chỉ có bán riêng cái khoai tây chiên á mọi người. Chứ thường là phải ăn kèm gà rán này nọ. Và tự nhiên họ phủ một cái sốt gì đó lên nữa. Nói chung là tùy loại, mình thấy cái sốt nào cũng có hết á. Nhưng mà trước tiên á, ăn cái phiên bản gốc trước. Nóng và giòn hơn so với mình ăn lúc trước. Còn cái mà có chấm sốt thì sao? Cái sốt này giống mayonnaise nhưng mà nó chua và nó mặn quá. Mình đánh giá là khoai tây chiên này ngon nha. Theo như mình tìm hiểu lại á, là chiên bằng mỡ bò chứ không phải là mỡ heo nha. Đọc lại trong Âu ghê luôn á. Mình để ý á, là mấy cái tòa nhà mà kiểu cao cao là luôn luôn treo cái cờ kiểu như cờ EU á mọi người. Và mình tìm hiểu mình phát hiện ra Bỉ là trụ sở chính của EU luôn. Wow, cái này dữ rồi nha. Công nhận, nhỏ mà có vỏ. Thật sự thì mình phải xin lỗi nước Bỉ luôn. Vì chỗ này đẹp thật, rất là chill luôn. Còn mọi người đi thuyền kìa, cái thuyền nó muốn chìm luôn á. Mình phải công nhận là mấy bà chị tên top nói đúng á. Chưa đến Bình Rút là chưa đến Bỉ. Mình càng đi sâu vào đây á thì ngày càng không còn khách du lịch nữa. Chỉ thấy là cảnh vật chill, hồ nước nhẹ nhàng. Ok thì tới lúc về nhà rồi ha. Nhưng mà là nhà của người ta. Hôm nay là chủ nhật á mọi người, nên cái chỗ mà ga trạm tàu nhà mình á tự nhiên mở nguyên một cái chợ luôn. Người ta dọn lên đây bán nè. Nhìn giống mấy cái đồ vỉa hè ở Việt Nam ghê luôn. Nhưng mà trừ cái giá ra thôi. Và đặc biệt nhất chính là cái viễn cảnh mà của Việt Nam tương lai á bị cấm xài mấy cái lo kéo để dành rau bán á. Phải rau bằng miệng nha. Wow. Công nhận là có nhiều gian hàng bán đồ nhìn giống Việt Nam ghê luôn ha. Bán dép này nọ nè. Ở bên đây sao mình thấy mọi người bu đông dữ vậy ta? À thì ra là ông chú này đang dụ mấy bà cô mua nước hoa. Je vous donner un cadeau en plus, madame, parce que c'est la fin. Ái chà, chốt đơn liên tục luôn. Đã vậy thì còn xịt nước hoa cho từng người luôn. Mình đánh giá khá là thơm luôn nha. Ok á. Lần đầu tiên trong cuộc đời của mình luôn á là mình thấy bán vàng mà kiểu như bán công khai như thế này á, giống như là một cái sạp trái cây vậy á. Cô nói là mình không được quay video, nhưng mà sau khi biết mình người Việt Nam á thì cho mình quay nha. Có vẻ là chỉ không cho người Trung Quốc quay thôi. Kỳ vậy ta. Mọi người à, thật sự lúc đầu qua Bỉ á, mình nhầm lẫn mình tưởng đâu là người ta dục rác bừa bãi. Nhưng mà đôi khi á, những cái thùng giấy mà này nọ như thế này á là tài sản của người vô gia cư nha. Tối là họ sẽ về ngủ chứ không phải là rác đâu. Mới biết luôn á, cứ một cái hốc là sẽ có người vô gia cư chiếm giữ. Mình thấy ở Bỉ người vô gia cư khá là nhiều luôn á. Ok, bây giờ chúng ta tiếp tục chuyên mục gọi là đến một nước mới á, là phải ăn món Việt Nam thử cho biết. Vì đồ ăn Việt Nam ngon mà, nên ra thế giới là dễ. Tiệm này tên là bánh mì Express. Trong menu thì có nhiều loại món lắm. Xin chào, anh có biết nói tiếng Việt không ạ? Sorry. À, ok. One bánh mì bốc. Vậy là anh không có biết nói tiếng Việt à mọi người ơi. Cái ổ bánh mì này có vẻ như là dài hơn Việt Nam một tí. Bà chị đang xịt cái gì đó vô. Rồi cái sốt này nọ, topping, đồ chua và rau. Nói chung thì bỏ khá là nhiều luôn. Trời ơi, cái ổ bánh mì của mình nó bự. Topping nhiều cực kỳ luôn á. Mình tưởng là bánh mì Huỳnh Hoa chứ. Đúng rồi, giá của nó là 8,9 euro. Ok, thử xem nào. Mình vừa ăn một phát thôi, topping nó văng tùm lum luôn. Và đây có vẻ như là topping thịt heo. Ăn nó kiểu rụt rụt sao á.
Nhưng mà điểm cộng nha mọi người, vỏ bánh mì này là vỏ bánh mì mỏng giống Việt Nam, chứ hồi lúc là mình ăn ở bên Pháp á, vỏ bánh mì rất là cứng để dành cho phù hợp với lại người Pháp. À mà mình thấy mấy cái tấm áp phích này ghi chữ hay lạ. Bành mí là cái gì? Ủa? Làm bành mí, đừng đánh nhau. Còn cái này là cờ nước gì đây? Cái rau vum. Dù là vị của cái bánh mì không giống Việt Nam cho lắm, nhưng mà khách ăn rất là đông luôn. Mình nghĩ là chủ người nước ngoài. Sau khi mà sống ở đây mấy ngày qua thì mình phát hiện ra nơi mà có mùi khai nhất chính là mấy cái trạm tàu điện. Chính là chỗ này. Trời ơi con nó rít kìa, dặm nó rộp, còn thấy nước lên láng nữa kìa. Lần này là bắt quả tang nha, có thiệt chứ không phải là cái mùi ở đâu đó mà nó bay qua. Ở phía bên đây á, mình thấy có một cái phòng chờ mà tại sao lại không có ai ngồi ta? Cái này là phòng tiểu hả ta? Có ghế ngồi rõ ràng luôn mà nó khai cực kỳ luôn thôi, giọt gấp. Bởi vì đó là lý do vì sao người ta lại đứng, người ta không có ngồi. Theo như thông tin mình đọc trên mạng, không biết có đúng hay không, đó là vấn đề này bắt nguồn từ văn hóa rượu bia và việc tiểu bậy nơi công cộng là điều bình thường, như các bạn có thể thấy qua mấy cái bức tượng này. Và ngoài ra thì thủ đô Bruxelles này có rất là nhiều người vô gia cư luôn. Nhà vệ sinh công cộng miễn phí thì không nhiều, còn đa số là phải trả phí, nên họ xả ra ngoài đường luôn. Rồi bây giờ thì chúng ta tiếp tục ăn thêm món đặc sản của Bỉ nha. Đó chính là khoai tây. Chắc là mọi người sẽ nói nữa hả? Nhưng mà yên tâm đi, vì lần này khoai tây được làm món khác. Các bạn có thể thấy là ông chú cầm một cái ổ bánh mì, sau đó nhét rất là nhiều topping vào, rau, cải, thịt thà gì đủ thứ luôn. Ok, và đây là món của mình. Ôi mẹ cha, ông bà nội ngoại tổ tiên ơi, nó bự khổng lồ luôn. Đây là lần đầu tiên trong đời mình thấy là bánh mì mà lại kẹp khoai tây chiên. Hồi trước tiên thì ăn thử miếng khoai tây chiên đi, chấm cái sốt này. Cái này là mayonnaise, ngon, giòn. Trong đây có cả bò nữa nè. Cái bò này nó hơi mặn, có nghĩa là cái bò này là topping để dành kẹp vô bánh mì thôi, không ăn không được. Ồ má ơi, giờ sao ăn ta? Sao ăn ta? Cắn nó không có dính cái gì hết trơn vậy á. Hứa nào suy nghĩ ra được món nhầy vậy? Cái này sinh ra không phải để dành cầm để ăn đâu, kiểu như thích ăn cái gì thì ăn à. Tên của cái món này tạm dịch là bánh mì súng máy gì đó. Sau khi ngồi ăn cả buổi á, thì cuối cùng mình cũng tiêu diệt hết tất cả khoai tây chiên rồi. Bây giờ nó lộ rõ ra là bánh mì kẹp thịt bò và rất nhiều loại rau. Bây giờ chúng ta sẽ ăn thử xem vị như thế nào. Mình chưa bao giờ khen mấy cái bánh mì của châu Âu hết á, nhưng riêng cái này ăn được nha. Các bạn có thể tưởng tượng là bánh mì kebab ở Việt Nam á, nó cũng y vậy luôn. Ăn được nha. Xin lỗi tiệm, xin lỗi đầu bếp, nhưng thật sự mình chỉ có thể ăn được đến đây thôi. Mình đã hiểu vì sao nó đặt tên là súng máy rồi. Ơi, ở đây mình gặp một cái tiệm gọi là trà sữa đi lạc này mọi người. Ở Bỉ hay chính xác hơn là ở châu Âu á, là thường sẽ không có uống trà sữa đâu. Cực kỳ hiếm luôn mình mới thấy. Sau một hồi suy nghĩ thì mình mua cái ly này nha. Trà sữa sô-cô-la. Đúng kiểu là nhập gia tỳ tột luôn á. Bỉ là trùm sô-cô-la mà. Nó ngộ lắm. Nước trà thì đậm đà sô-cô-la, còn ở dưới thì trân châu đường đen. Độc lạ nước Bỉ thật sự luôn á. Món này mà bán ở Việt Nam chắc không ai mua đâu. Uống nó ngọt muốn lên máu luôn á. Bữa trước thì mình có mua một thanh sô-cô-la, nên bây giờ mình sẽ review luôn nha. Đây là hai cái thanh sô-cô-la ngon nhất thế giới. À, cái thanh Fitable này nè, mình bỏ vô vali á, đem từ Việt Nam qua nha, nên bây giờ nó bị gãy một nửa rồi. Đầu tiên là sô-cô-la ngon nhất thế giới do thế giới phong là ngon nhất thế giới. Má ơi, nó bự khủng khiếp luôn á. Ok, ăn thử thôi. Có thể nói là nó đắng, nhưng mà nó đậm đà pha lẫn vị ngọt. Nó tan trong miệng luôn, ăn là biết sô-cô-la xịn liền. Và tiếp theo là sô-cô-la ngon nhất thế giới do ông Mr. Beast ông nói. Sô-cô-la của Mr. Beast rất là trâu luôn á. Nó chỉ bị gãy làm đôi thôi, chứ nó không có bị bấy nha. Ok, hy sinh thứ hai. Hương vị thì vẫn như là sô-cô-la Bỉ, nhưng mà bù lại á, khi mình ăn vào á, cảm giác như uống một cái ly sô-cô-la nóng vậy á. Bây giờ khó để đánh giá đây. Mình quyết định là bên đây, vì mình cảm thấy nó dễ ăn hơn. Có vẻ như ông Mr. Beast ông biết là người ăn sô-cô-la nghiệp dư là sẽ thích hương vị như thế này, nên mình chọn cái này. Bạn nào mà muốn mua sô-cô-la Bỉ hoặc là sô-cô-la Fitable của Mr. Beast để ăn thử á, thì có thể tham khảo giỏ hàng ở bên dưới nha mọi người. Hiện tại thì mình đang ở tại ga tàu Bỉ để chuẩn bị di chuyển sang quê hương của cô gái Hà Lan nha. Tóm lại là mình xin rút lại kết luận là Bỉ chán không có gì chơi nha.
Thật sự có nhiều điều thú vị lắm, giống như là một viên ngọc ẵn vậy á. Còn bây giờ thì gặp lại các bạn ở video Hà Lan nha. Lên nhạc. But trust ain't